Hồi ức chiến trường ca số 3. Tác giả Trần Văn Phú. Bọn Pốt lại chô chô đứng lên phóng B-40, B-41, bắn mấy loạt AK rồi lại chạy. Phải đánh đuổi bọn này. Đại đội hội ý rồi điều trung đội đồng chí Nguyễn Duy Trinh, quê Phương Cộng, Tiền Hải, Thái Bình, đang chốt hướng Bắc, Tây Bắc, men theo rìa làng đánh vận động lên đường 1, tạt sườn, kết hợp cùng trung đội chốt 1, đuổi lực lượng bọc hậu của địch. Bọn Pốt bắn trả vài loạt rồi tháo chạy. Hành lang 3V2 được thông. Xong khi vận động xung phong vượt lên mặt đường, B trưởng Nguyễn Duy Trinh trúng đạn hy sinh. Các hướng chốt, địch vẫn dùng thủ đoạn tấn công lấn dũi nhưng không dám bò vào gần nữa. Như vậy, tới 15 giờ, ta đã đánh bật 19 lần tập kích tấn công của E182 F3 quân khu Đông Bắc của Pốt vào các hướng, giữ vững trận địa, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, tiêu diệt hàng chục tên, thu được một số súng. Về phía ta, hy sinh 8 đồng chí, có 2 B trưởng, đồng chí Phơn và đồng chí Trinh, 2 A trưởng, bị thương hơn 20 người, trong đó có đồng chí Tiến, B trưởng, bị hỏng một khẩu 12 ly 7, cháy một xe cứu thương. Đến 15 giờ, trận địa đã tạm yên ắng. Xong, qua đài quan sát và đài kỹ thuật, ta phát hiện địch đang tập trung rất đông ở 3 hướng, khoảng 2 tiểu đoàn. Bọn này chuẩn bị đợi tối sẽ tổng công kích 3V1. Nắm được ý đồ Pốt, tiểu đoàn xin pháo bắn chi viện và điều nốt số quân của C2, C1 cùng C4 hỏa lực. Hướng tốc xé, dùng 2 đại đội của D3 là C9, C10 cùng anh em chốt C3 chuẩn bị vận động công kích Pốt. Sau khi tiềm nhập vào vị trí, pháo binh trung đoàn, sư đoàn bắn hỗ trợ, các đơn vị lại xung phong vận động phản kích địch. Bọn địch chạy tán loạn, các đơn vị đã đánh rộng ra khỏi 3V1 và trục đường 1 từ 500 đến 800 mét thì được lệnh dừng lại. Nhưng thấy ta dừng thì bọn Pốt cũng dừng, chúng như giữ khoảng cách đeo bám. Ban chỉ huy đại đội 3 cùng trung đội tôi xuất kích hướng Nam, Đông Nam đường, bèn xin pháo bắn đuổi địch. Mấy loạt pháo ầm ầm gần sát quân ta. Anh trụ C trưởng yêu cầu tăng tầm bắn. Đạn pháo 105 của F lại nổ càn gần lính mình hơn. Mảnh đạn pháo bay rào rào. Suy nghĩ rất nhanh, tôi chạy đến nói với anh trụ là: anh chỉnh tăng tầm là hướng vào mình rồi, anh phải nói là bắn sang trái 100 mét, tầm bắn không thay đổi. Tôi giải thích nhanh, hướng pháo và hướng anh em mình tấn công vuông nhau, nên mình nói tăng tầm là vào mình, mà phải chỉnh sang trái mới vào được khu vực của Pốt. Mấy loạt pháo sau đã trúng mục tiêu cần bắn. Ta được lệnh khẩn trương rời khỏi trận địa, thu dọn chiến trường, nhặt súng của Pốt và nhanh chóng rút về chốt ở biên giới. Đập tan cuộc phản công đầu tháng 11. Sau khi rút về biên giới, đội hình được bố trí như sau. D1 được trung đoàn tăng cường thêm 2 khẩu DK của C15, 2 khẩu 12 ly 7 của C16, C1 chốt hướng Đông Bắc đường 1, C2 chốt hướng Tây Bắc đường cùng các hỏa lực tăng cường. C3 lùi về sau tạm nghỉ ngơi, làm công tác tổ chức rút kinh nghiệm trận đánh, bổ sung quân số và làm nhiệm vụ dự bị. D2 mới được điều từ Dầu Dây Long Khánh lên, vào chốt thay cho D3 ở Tốc Xé Tiên Thuận. D3 được rút về làm lực lượng cơ động của F. D9 E266 vẫn chốt vị trí cũ đối diện rừng Thốt Nốt gần giáp C1, D1. Mấy ngày tiếp theo, tình hình nơi đây tương đối yên tĩnh, nhưng chúng đã đồn quân lên giáp biên giới rất đông. Đêm 28, 30 tháng 10, đại đội 1 và 2 đều bắt được 2 nhóm trinh sát của Pốt. Chúng không mang vũ khí, tay xách mấy con cá, đi chân đất giả làm dân thường, mò sang trinh sát khu vực của ta. Lần đầu tiên được ngắm nhìn lính Pốt. To vâm, da đen, mắt trắng dã, hỏi gì cũng nhe răng ra cười. Da đen,
mà sao răng lại trắng và đều thế? Chợt so sánh với sức vóc nó thế kia, chắc nếu tay bo thì mình không ổn. Vì thời đó tôi chỉ có 48 kg. Sau khi khai thác, được biết chúng vẫn không từ bỏ ý đồ đánh chiếm bến cầu. Thật ngông cuồng. Quân đoàn giao nhiệm vụ cho sư đoàn chủ động đánh bại cuộc tiến công quy mô lớn của Pốt. Tất cả các đơn vị lại khẩn trương làm nhiệm vụ chuẩn bị tác chiến. Lần này, ý thức của mọi người đã khác hẳn. Tư tưởng của anh em đã ổn định vì được học tập và thông báo về tình hình nhiệm vụ thật cụ thể, không còn mơ hồ coi thường địch nữa, và cũng đã được xác định thời hạn chiến dịch 15 ngày như dự định là không thực hiện được, do âm mưu xảo quyệt của Pốt và bè lũ phản động bành trướng, xúi giục, giật dây, vân vân. Tư tưởng của lính đã thông, đã xác định được mục tiêu của kẻ thù, nên tác phong bản lĩnh của mọi người như được bừng lên và tỏa sáng. Tôi được chính trị viên Mận gọi lên giao nhiệm vụ làm B trưởng của C3. Tôi không nhận vì lý do sức khỏe. Tôi thuộc loại B2, loại được trở về địa phương, nhưng trong tình hình hiện tại tôi vẫn tham gia chiến đấu, khi nào có đợt thì ra quân. D điều tôi về làm A trưởng A10, C3 là A cối 60 ly thay cho đồng chí Khoát, lính 71 về học cao đẳng mỹ thuật Sài Gòn. Thế là tôi lại trở về tiểu đội 10, là nơi tôi là A phó từ ngày đầu thành lập đơn vị. Có điều là nay tôi lên chức A trưởng, nghĩ thật là vui. A10 vẫn không thay đổi so với trước, trừ hai đồng chí được ra quân là Nguyễn Duy Đôi, quê Thụy Thanh, Thái Thụy, Thái Bình, và đồng chí Lê Văn Chính, quê An Đông, Hưng Hà, Thái Bình. Cùng tổ với tôi cũ thì cả hai đồng chí đã hy sinh khi chốt ở đường 13 thời chống Mỹ. A phó tên Dự, lính 75, quê Thanh Hóa, và mấy anh em nữa. Mọi người tổ chức liên hoan cho tôi thật lớn, có đủ các món gà, lợn, trâu, vân vân, và rượu thì thật sự vô tư. Tôi gầy ngẳng, có 48 cân, nhưng được cái khoản rượu thì có thể đọ với dân Anh hai được. Ban chỉ huy đại đội cùng xuống chung vui. Anh Tiễn, chính trị viên người Mường Thanh Hóa, rất mừng khi tôi trở về đại đội. Anh Tiễn năm 74 cũng là người giới thiệu và đảm bảo lý lịch cho tôi vào đảng, nên anh em rất hiểu và quý mến nhau. Mãi hơn 8 giờ, bữa tiệc liên hoan mới kết thúc. Đó cũng là bữa tiệc để lại dấu ấn không thể quên trong đời binh nghiệp của mình. Ngày 4 tháng 11, địch cho quân tiến công vào bến cầu từ nhiều hướng. E153 của Pốt khiêu khích vào các trận địa chốt của D1 ở hướng Mộc Bài. Chúng dùng khoảng 1C luồn vào phía đông bắc rừng Thốt Nốt, chia cách giữa D1 và D9. Khoảng 11 giờ, sư đoàn 3 của địch tăng cường lực lượng vào khu vực rừng Thốt Nốt, ngày càng đông. Trước trận địa của D1 và D9 đã có khoảng 5 tiểu đoàn của Pốt, theo báo cáo và tài liệu lưu trữ của E273. Chúng bắt đầu lại điệp khúc lấn dũi. Theo chỉ đạo, D9 để lại một lực lượng nhỏ nhử địch, còn đại bộ phận tiểu đoàn lùi dần về chuẩn bị xuất kích. Đại đội 3 đã nâng đội hình lên đồn biên phòng. Tôi bố trí 2 khẩu cối ngay trong sân đồn. Bên ngoài là lớp lớp anh em bộ binh đang trong tư thế chốt và đợi lệnh vận động phản kích. Vị trí đồn biên phòng cao hơn phía địch nhiều. Nhìn những đoàn lính Pốt tiến về phía rừng Thốt Nốt như những mảng đen di động trên cánh đồng lúa chín vàng thật rõ. Tôi quan sát, đo cự ly, hô anh em chuẩn bị phần tử bắn. Từ đây ra chỗ chúng khoảng 1.200 mét. Với tôi thì thước tầm, cự ly, liều bắn, dù xa tiểu đội cối mấy năm tôi vẫn nhớ, vẫn thuộc vanh vách. Hồi ở quân khu 4, tôi đã được cử đi thi bắn đạn thật cối 60 và đạt được thành tích cao. Ngay cạnh trận địa cối là đài quan sát của sư đoàn. Tôi thấy tham mưu phó sư đoàn, Trung tá Thuật, đang theo dõi diễn biến của địch. Tôi báo cáo xin được bắn cối 60. Suy nghĩ một tí, ông hỏi: có bắn trúng không? Chỉ đợi có thế, tôi nói. Thủ trưởng yên tâm. Sau này tôi mới biết là thủ trưởng Thuật đắn đo vì quyết định tấn công bằng pháo binh và tăng thiết giáp, nên sợ bắn cối 60 sẽ làm lộ ý định lớn. Tong tong. Sau khẩu lệnh bắn, 2 quả đạn
như hai bắp chuối nhỏ bay vút lên trời giữa nắng hè, trời khô trong veo, rồi lúc lắc rơi xuống. Tôi và mọi người thật hồi hộp thấy hai cột khói bùng lên, rồi oang oang gần sát đội hình địch. Mọi người đều hô gần chúng rồi. Tôi quyết định tăng thước tầm thêm 100 mét và hô 2 phát bắn tiếp. Lại tong tong. Trong lòng tôi thật tự tin vì chắc chắn trúng mục tiêu. Quan sát thấy bóng địch mất hút, chúng nằm tránh đạn. Rồi hai cụm khói bốc lên ở chỗ chúng. Tôi báo thủ trưởng Thuật đạn đã trúng mục tiêu và đề nghị bắn cấp tập. Thủ trưởng Thuật đồng ý. Thế là anh em thi nhau thả đạn. Sau 3-4 quả, tôi lại hô chỉnh lại thước ngắm cho chuẩn xác. Có lẽ chưa bao giờ trong đời quân ngũ, đúng ra đời pháo thủ cối 60 được bắn như thế này. Trận địa đặt trên cao, quan sát và chỉnh mục tiêu trực tiếp bằng mắt thường, xem rõ đạn đi và rơi vào mục tiêu bắn. Hai khẩu cối thi nhau nhả đạn. Đội hình Pốt rối loạn, cứ đứng lên chạy rồi lại mất hút dưới ruộng lúa. Tự nhiên tôi có suy nghĩ kỳ lạ, liệu có thằng nào chết không? Cái bản năng lương thiện trong con người tôi bỗng trỗi dậy, thầm mong rằng những quả đạn này làm cho chúng nó sợ, chạy hay bị thương, đừng thằng nào chết. Khoảng 13 giờ, đang tản mạn với suy nghĩ chợt đến đó thì thấy ùng ùng tiếng đề pa của pháo 105, rồi các loại pháo thi nhau cấp tập các mục tiêu. Pháo bắn 15 phút, xe tăng tiềm nhập lên cửa khẩu. Trên xe là 6-7 anh em lính D3, đội hình xe tăng 9 cái bắt đầu xung phong. Hướng đường 1 đánh sang 3V1, hướng tốc xé lên Tiên Thuận. D2 cùng 10 xe bọc thép cũng băng qua ruộng lúa đánh tạt vào 3V1. D9, D1 được lệnh tiến công. D9 đánh địch ở khu rừng Thốt Nốt. D1 đánh phát triển tiêu diệt địch ở khu vực giữa rừng Thốt Nốt và 3V2. Xe tăng sau khi đánh chiếm địch ở 3V2 thì tràn xuống cánh đồng đánh tạt sườn phía sau rừng Thốt Nốt về hướng Chi Phu. Rút kinh nghiệm trận đánh ngày 23, chúng ta chưa hiểu Pốt nên đánh thận trọng, dò dẫm tiến quân chậm, làm Pốt bỏ chạy hết. Lần này được giao nhiệm vụ đánh vận động thật nhanh, mạnh, táo bạo, nên tăng thiết giáp lao đi như bay, vừa chạy vừa bắn rất nhanh. Trừ một số anh em ngồi trên xe, số bộ binh D3 và D2 chạy theo tăng thiết giáp không kịp. Anh em bắn tiêu diệt những tên không kịp chạy. Nhất là khẩu đội cối của tôi, cứ dựng bắn mấy quả lại phải nhanh chóng thu súng chạy theo anh em, giữ cự ly đều, không để bị xa quá. A cối của tôi được một ngày bắn thoải mái, đến lúc thu quân còn có 4 quả dự phòng. Đội hình địch bị chia cắt, rối loạn, chúng chạy như đàn vịt. Thỉnh thoảng lại thấy có thằng trúng đạn pháo tung lên cùng những khóm lúa. Mọi người được lệnh truy tìm địch lẩn trốn trong đồng lúa và thu nhặt súng của chúng vứt lại. Đến 15 giờ 20 trận đánh kết thúc. Theo báo cáo, ta diệt được hơn 200 Pốt, làm tan rã 5 tiểu đoàn thuộc sư đoàn 3 quân khu Đông Bắc của Pốt. Thu hàng trăm khẩu súng và bắt sống 8 tên. Trận đánh mau lẹ và thắng lợi hơn cả dự định. Về phía ta một vài anh em bị thương, không một ai hy sinh. Tiểu đội tôi được sư đoàn gửi điện khen ngợi. Các đơn vị lại nhanh chóng rời khỏi trận địa, rút quân về biên giới. Ta đã thật sự dạy cho Pốt bài học nhớ đời, đảm bảo những thằng sống sót cũng hồn bay phách lạc. Đôi môi tươi đạn xé, chưa một lần được hôn. Sau khi C3 được rút về phía sau đóng quân ở cuối Mộc Bài để củng cố tinh thần, nghỉ ngơi, bổ sung quân số, tổ chức hoàn thiện lại trang thiết bị, vân vân. Cũng dịp đó, tôi được điều từ C2 sang làm A trưởng A10, cối 60 ly và có bữa liên hoan đã đời như đã nói. Nghỉ ngơi được 4 ngày thì D và E lại giao cho C3 làm nhiệm vụ đặc biệt. Theo trinh sát theo dõi, ở khu vực 3V2 có khoảng 2 chốt dâu tôm của Pốt. Cứ chiều tối chúng ra, sáng lại thấy nó vào 3V2. Số lượng hai nhóm từ 6 đến 7 tên. C3 của tôi được lệnh bí mật luồn sâu vào để bắt sống số Pốt này. Không được bắn chết mà phải bắt sống bằng được phục vụ khai thác. Toàn C lại chuẩn bị tư trang súng đạn, đợi tối có trinh sát của E và D dẫn đường theo phương vị tọa độ. 18 giờ ngày 28 tháng 10 năm 1977, sau khi cơm nước xong,
mỗi người cũng vẫn thêm một phần cơm nắm. Do anh nuôi chuẩn bị, các trung đội, tiểu đội kiểm tra trang bị vũ khí kỹ càng. Mọi người phải đeo và mang hết trang bị vũ khí. Đứng chạy tại chỗ, xem có phát ra tiếng động lớn không. Nếu có tiếng động phải chỉnh lại. Bi đông nước cũng phải đầy để đi không có tiếng óc ách phát ra từ bi đông, không để xẻng va chạm với các thứ khác, vân vân. 18 giờ 30 phút, toàn đội hình ra đầu Mộc Bài đợi trinh sát dẫn đường. Ai nấy để nguyên trang bị trên người, tìm chỗ tiện lợi ngả người hay tựa vào gốc cây, bờ đất, vân vân. Tiểu đội tôi qua kiểm tra, xảy ra sự cố, thiếu 2 lính 72 là Hồng và Tùng, đều quê Thái Bình. Tôi biết ngay chuyện gì đã xảy ra. Không tổ chức đi tìm mà báo ngay cho anh Tiễn, anh Trụ là anh em bỏ về phía sau rồi. Anh Tiễn hỏi sao Phú biết. Tôi nói hôm qua hai anh có tâm sự với tôi rồi và cũng đã nói trước là ý định về Sài Gòn không theo đơn vị nữa. Mất 2 xạ thủ kỳ cựu rất tiếc, nhưng thôi kệ anh em. Động viên ở lại cũng không được, vì mỗi người một suy nghĩ, một tư tưởng. Tôi xin thêm 2 người thay thế để gánh đạn cối, còn xạ kích thì có đồng chí khác thay rồi. Đợi, vẫn đợi trinh sát đến. Mọi người lại chuyện trò, lại mỗi người một tâm trạng khác nhau. Tôi hơi giật mình vì anh Đoàn Văn Tấn cùng tuổi tôi, quê Mê Linh, Duy Tiên, Hà Nam Ninh, cứ say sưa kể cho tôi nghe chuyện gia đình, chuyện cô người yêu tên Thu cùng xóm mà gia đình muốn cưới cho làm vợ trong lần đi phép vừa rồi. Tấn kể tỉ mỉ, nào là Thu có mái tóc dài, răng trắng, ngoan hiền, rất thục nữ, là giáo viên cấp 1 mới ra trường dạy học ngay tại xã. Tấn kể đi chơi với nhau ở đầu làng, mấy lần xin hôn một cái mà dứt khoát Thu không đồng ý, nói là để dành đến ngày cưới. Vì lính 72 đều ở độ tuổi chuẩn bị giải ngũ, nên thời gian dự định về cưới là cuối năm 77, dịp tháng 8 tháng 9 âm lịch. Tấn say sưa kể, mắt nhìn xa xăm rồi hỏi: như vậy là Thu có yêu tôi không? Tôi nói đẹp trai như ông thì ai mà không yêu. Phải nói là Tấn thật sự đẹp trai, người cao to, điềm đạm, chứ không loảng ngoảng cỏ hương như tôi. Tấn rất quý mến và trong sinh hoạt rất tôn trọng tôi. Tấn cũng nói hai anh em vừa về Sài Gòn có rủ cả Tấn, nhưng Tấn không theo mà muốn thời gian nữa được phục viên vì danh dự gia đình và bản thân. Vừa lúc đó có anh Thọ là quân khí viên cùng quê với Tấn đến gặp và nói lời động viên chia tay, vân vân. Ở đơn vị tôi, lính Hà Nam Ninh rất hiếm, nên thêm việc gặp gỡ này nữa làm tôi thật áy náy. Theo linh tính, có biểu hiện bất thường trước trận đánh thì hay xảy ra nhiều phức tạp cho ngay chính người nói chuyện như vậy. 21 giờ, trinh sát của Dê có anh Trịnh Doãn Ngọ, lính 74, quê Hương Sơn, Hà Tĩnh, năm 79 hy sinh trên đất Ca khi giữ chức C trưởng C3. Và trinh sát E đến 2 người, các anh mang bao xe, mấy quả lựu đạn, AK bắn gấp, dao găm Nga, ống nhòm đeo trước ngực. Cạnh chỗ dao găm còn có hộp da đựng địa bàn. Quần đã cài cả cúc dưới ống lấm lem, trông ai cũng thật lanh lợi. Các anh hình như đã vào trinh sát mở đường rồi mới quay về đón đội hình. Toàn đội hình lên đường thật im lặng. Hướng đi từ Mộc Bài cắt chéo về hướng Tây Bắc, giáp giữa làng Tiên Thuận và Ba Vét 2, nhưng đi gần sát làng Tiên Thuận hơn. Đi, cứ đi, trời đầy sao, trăng sáng mờ, lúc đi, lúc nghỉ, lúc đi theo bờ mương, lúc lại cắt ngang cánh đồng lúa. Đi một lúc thì gặp 2 trinh sát nữa đang đợi chúng tôi tới và cùng dẫn đường đi tiếp. Ngang qua ruộng lúa, cứ vướng, cứ quấn vào chân, thật khó đi. Bước cao hẳn lên thì không được, mà dùng chân rẽ lúa ra thì vướng vào các khóm lúa, rất là khó chịu. Chợt nghĩ, ở quê mình lúa cấy thẳng hàng, còn ở đây chúng nó chẳng có hàng lối nào cả. Nhưng sao lúa của chúng tốt thế? Bông nào bông ấy chĩu hạt, làm chân của lính ta mỏi nhừ. Thỉnh thoảng có con chim cút hay rẽ run gì đó, thấy động kêu chóe chóe bay vọt lên trời đêm. Cứ đi, cứ nghỉ, rồi lại đi, lại nghỉ. Có lúc ngả người ngay trên cánh đồng,
nằm lên cái đệm lúa mà ngắm sao trời mênh mông, thật là lãng mạn. Được cái mùa này là mùa khô, ở đây đất cao nên anh em không phải lội nước. Khuya, rất khuya, phía sau xa xa thỉnh thoảng vẫn có ánh đèn le lói hay vẳng tiếng chó sủa rồi chìm vào yên tĩnh. Phía trước không xa lắm là Ba Vét 2, xa hơn nữa là Ba Vét 1. Bóng những cây thốt nốt ở rìa làng cao to, đen thẫm trên nền trời, tối mờ nhưng cũng thật rõ. Từ Mộc Bài sang Ba Vét 2 cự ly có hơn 1000 mét. Mà sao anh em phải đi lâu thế? Đi vòng vèo xuống gần cả Ba Vét 1 rồi mới lại vòng lên. Thỉnh thoảng lại thấy mấy anh trinh sát chụm đầu, trải bản đồ, dùng la bàn gióng phương vị rồi lại đi tiếp. Phải nói là trinh sát thật giỏi và quá vất vả. Họ mò mẫm trong đêm, lúc để đội hình ngồi đợi, họ bò lên hoặc tiềm nhập một quãng xem có chốt địch không, rồi lại quay lại dẫn mọi người đi tiếp. Khuya, đã quá khuya, mọi người đã thấm mệt, cứ tạm dừng lại là thấy ngửa cổ dốc bi đông uống nước, rồi lại phải làm động tác dồn nước vào nhau cho đầy bi đông, không để nước trong bi đông vơi phát ra tiếng óc óc. Trời qua đêm, sương xuống nhiều, gió trời sương lạnh, thật khoan khoái. Mùi lúa chín thơm phức, nhưng suốt mấy tiếng giữa cánh đồng nên cũng chẳng ai thấy được hương lúa nữa. Ai nấy người ướt đẫm mồ hôi. Đã lâu lắm rồi không bị hành quân và thức đêm như thế này. Đi, cứ tiếp tục đi, rồi lại đi, đi lại nghỉ. Bẻ đi, bẻ lại, lấy phương vị mấy lần nữa. Trời đã tảng sáng thì đội hình cũng đã áp được vào rìa làng. Cách mấy chốt dâu tôm khoảng 50 mét. Ở đó lại có mấy gò đất như mấy ngôi mộ. Trinh sát mời cán bộ đại đội, các bê trưởng và tôi, A trực thuộc, lên. Chỉ phương hướng và các đồng chí trinh sát dừng lại ở đó. Anh Trụ nhanh chóng chỉ hướng cho từng bê. Khẩu đội cối của tôi gióng súng tại vị trí đó. Mọi người tuyệt đối im lặng. Các bê bộ binh tiếp tục tiềm nhập về hướng của mình theo đội hình gọng kìm, tiện cho việc xung phong bắt địch. Tôi nhắc anh em gióng súng thao tác thật nhẹ, rồi nói mọi người tranh thủ ăn cơm nắm, chứ ai cũng đói rồi. Trời đã tang tảng sáng, vừa nhai được mấy miếng cơm nắm thì thấy đồng chí Năm liên lạc C trườn xuống. Phạm Văn Nam quê Nghệ An, ít ngày sau bị thương, hiện giờ đang làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Nam nói: "Anh Phú chuẩn bị xung phong nhé." Tôi cất vội nắm cơm cắn dở vào túi, nhắc anh em chuẩn bị xung phong chứ không bắn cối. Xung phong! Đầu tiên nghe rõ tiếng hô ồm ồm của anh Trụ C trưởng, cùng lúc là tiếng hô xung phong đanh gọn của anh Tiễn chính trị viên. Thấy mọi người đồng loạt đứng dậy lao lên, rồi tiếng hô của anh em các trung đội, mọi người vừa hô vừa chạy tiến về chốt địch rìa làng. Thoáng nhìn thấy 4-5 thằng pốt đứng lên ngó nghiêng, thằng thì hai tay còn đang khoác cái chăn mỏng. Chúng đang rất bất ngờ, đứng chôn chân, mồm há hốc, không thằng nào kịp cầm súng. Anh em đồng loạt hô: "Lớt đay lên!" Giơ tay lên. Bọn chúng giơ hết tay lên trời. Thằng khoác chăn trông rõ nó buông tay cầm chăn rơi xuống. Anh em không bắn mà lao lên để bắt sống. Còn cách khoảng 15 mét nữa đã nhìn rõ sự sợ hãi của chúng. Rồi đột nhiên chúng như bừng tỉnh lại và hiểu chuyện gì đang xảy ra. Tất cả quay đầu ù té chạy. Anh em vẫn không bắn mà đuổi theo quyết bắt sống. Nhưng bọn này chân đất chạy quá nhanh, chạy bắn sống bắn chết. Anh em mình qua một đêm luồn sâu không ngủ đã rất mệt nên đuổi không kịp chúng. Hướng bên B1 cũng xảy ra tình trạng tương tự như vậy. Chúng chạy băng qua đường 1 rồi băng xuống đồng lúa xa dần giữa ta và địch. Lúc đó anh em mới đành phải nổ súng. Không biết có thằng nào chết không, còn lại chúng chạy biến mất. Hướng đó phía đông nam đường mình lại không có bê nào chặn. Bao nhiêu vất vả thật là công toi. Thu được tất cả súng của chúng vất lại. Có một khẩu B40, mấy quả đạn, còn lại toàn súng AK. Thật bực mình. Rồi việc tiếp diễn xảy ra còn tồi tệ nữa, nhất là với A của tôi. Sau khi đuổi theo mấy thằng pốt ra cánh đồng, cách trục đường 1 vài trăm mét không bắt được thằng nào, mọi người trở lại Ba Vét.
Ban chỉ huy C báo cáo về D xin chỉ thị. Chỉ huy tiểu đoàn lệnh không được rút về biên giới mà phải chốt lại Ba Vét 2 đợi lệnh. Anh Trụ phân các B chốt giữ các hướng chạy quanh rìa phum. Ba Vét 2 là một phum nhỏ, có hình thoi, không lớn như Ba Vét 1. Cũng có nhà xây, nhà sàn, nhưng lưa thưa hơn nhiều. B1, B2 chốt phía đông nam đường. B3 đầu phum phía tây bắc đường. A11 hỏa lực tăng cường cho các B. Ban chỉ huy, thông tin và số anh em trinh sát ở dưới gầm một nhà sàn giữa phum. Riêng A10 của tôi thì bố trí ở rìa làng hướng tây bắc, tiếp giáp B3 nhưng ở chỗ góc tù hình thoi của phum. Tôi không đồng ý với cách bố trí của anh Trụ. Tôi nói: sao anh lại bố trí cối 60 ở rìa làng? Tôi thấy không hợp lý. Anh phải bố trí trận địa cối ở giữa phum, cối mới phát huy được hỏa lực chi viện cho các hướng. Bố trí ở đây như là tiểu đội bộ binh tôi thấy không được, vì chúng tôi chỉ có 2 AK và mấy quả lựu đạn. Anh Trụ nghĩ ngợi một tí rồi vẫn nói: anh cứ ở đây đi. Tôi phản đối mạnh hơn nhưng anh Trụ không đồng ý. Anh Trụ lính tháng 5 năm 71, quê ở Lộc Hồng, Mỹ Văn, Hải Hưng, hy sinh ngày 8 tháng 4 năm 78 tại Hà Tiên, Kiên Giang, khi giữ chức vụ dê phó D1. Anh kém tôi 1 tuổi, nhưng đi bộ đội hơn tôi 1 năm. Tướng mạo cao to, râu quay nón trông rất dữ dằn, thuộc người ăn to nói lớn, nhưng thực chất lại rất hiền lành. Anh em ở với nhau đã lâu, mọi lần góp ý anh hay nghe theo, nhưng lần này nói thế nào anh Trụ cũng không đồng ý. A10 là A hỏa lực cối 60 ly, loại pháo nhỏ nhất trong các loại pháo. Nhưng khi sử dụng, ngoài số anh em gánh đạn, còn số 1, số 2 đều phải là những người có văn hóa khá cao, phải biết tính toán phần tử như các loại pháo lớn khác. Nhiều anh em thông minh nhưng cũng rất bướng, nên thấy tôi nói với C trưởng và C trưởng không đồng ý thì mọi người phản ứng. Thấy thái độ của anh em như vậy, C trưởng thì cứ quyết như thế, tôi đành khuyên anh em phải chấp hành mệnh lệnh. Về vị trí chốt, mặc dù trong lòng cũng không thoải mái chút nào, trong bụng còn nghĩ: sao ông này hôm nay hâm thế?